Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn một món ăn chay lạ miệng và giàu dinh dưỡng, chả lá lốt chay. Đây là một món ăn không chỉ thơm ngon mà còn rất dễ làm tại nhà. Với nguyên liệu đơn giản và cách chế biến không quá phức tạp, bạn sẽ có ngay một món ăn cho bữa cơm gia đình, thanh đạm nhưng cũng đầy đủ dinh dưỡng. Nào hãy cùng mình vào bếp làm ngay món chả lá lốt chay này nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm món chả chay được dai giòn và thơm ngon, mình sử dụng thêm 20g lá hủ kia khô này, ngâm cho hủ kia khô mềm và nở ra. Sau đó thì mình rửa sạch và vắt ráo nước, cắt nhỏ ra như thế này ha. Và mình chuẩn bị một bó lá lốt. Lá to thì mình dùng để gói chả, còn lá nhỏ mình sắc nhuyễn để trộn vào nhân cho thơm nha. Lá lốt cắt nhỏ này không chỉ làm tăng thêm hương vị mà còn hòa quyện với hương vị lá lốt ở bên ngoài á, nên rất là thơm. Tiếp đến mình sử dụng 100g nấm đùi gà. Nấm này rất dai và ngọt. Mình rất thích dùng trong các món chay. Cắt nhỏ ra như thế này luôn ha các bạn. Thêm một ít cà rốt mình cắt lát và sắc nhuyễn. Mình cho thêm cà rốt vào thì món ăn của mình có vị ngọt và giòn. Thêm 15g nấm mèo khô mình đã ngâm nở, xong rồi cắt nhỏ ra. Nấm mèo giúp chả giòn, sực sực rất ngon. Hành lá thì cắt nhỏ ra. Thêm một ít ớt sừng nữa để tăng thêm hương vị cho món ăn. Bạn nào không ăn cay được thì mình bỏ qua ha. Và một nguyên liệu không thể thiếu trong món chả giò chay đó là đậu hũ. Mình dùng ở đây là đậu hũ hộp loại medium firm. Một hộp như vậy là 500g luôn. Mình cho đậu hũ vào, đeo bao tay và bóp nhỏ đậu hũ nha. Cho đậu hũ nó hòa quyện với các nguyên liệu khác luôn ha các bạn. Đậu hũ mang lại độ mềm mịn và béo nhẹ, giúp cân bằng vị giác và làm cho phần nhân chả mềm mại và ngon miệng hơn đó. Mình nêm gia vị vào đây luôn, gồm có 2 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu và cuối cùng mình cho thêm 3 muỗng canh bột năng và 5 muỗng canh bột mì. Trộn đều lên. Bảo đảm các nguyên liệu và gia vị nó hòa quyện vào với nhau hết các bạn. Các bạn trộn cho thật là đều nha. Giờ thì lấy một ít lá lốt rồi mình đặt một miếng nhân chay vào giữa, cuộn tròn lại. Nhân và lá mình cuộn đều tay để chả mình được đẹp mắt nha các bạn. Và xiên vào 2 cây que xiên để cố định chả. Và mình làm lần lượt như vậy cho đến hết ha. Bắt chảo lên bếp, đun nóng dầu ở lửa vừa. Khi dầu nóng thì mình cho lá lốt vào chiên nè.
Chiên đến khi lá lốt chuyển màu xanh đậm và giòn lên là phần nhân bên trong đã chín là được rồi đó các bạn. Vớt chả ra để cho ráo dầu. Chả lốt chay rất ngon, được ăn kèm với cơm trắng. Bạn có thể bày chả lá lốt trên đĩa cơm, thêm một ít rau sống, dưa leo và cà chua để tạo nên một bữa ăn cân bằng và bổ dưỡng. Một cách thưởng thức khác là các bạn cuốn lá lốt với bánh tráng. Có thể sử dụng bánh tráng, mình cuốn lại rồi mình thêm rau sống, bún tươi, bỏ chả vào và mình cuốn lại chặt tay. Chả lá lốt chay cũng rất hợp để ăn kèm với bún tươi. Các bạn chỉ cần xếp chả lá lốt trên tô bún, thêm một ít rau sống và rưới nước mắm chay lên là đã có ngay một tô bún chả lá lốt chay hấp dẫn rồi. Món cuốn này rất thích hợp để làm món khai vị hoặc là ăn chơi. Khi ăn bạn sẽ cảm nhận được lá lốt giòn thơm bên ngoài, sau đó là phần nhân mềm mịn, đậm đà với vị ngọt tự nhiên của nấm và cà rốt, độ dai của tàu hũ ki, hương thơm đặc trưng của lá lốt cùng với vị béo nhẹ của đậu hũ nữa, tạo nên một món ăn vừa ngon vừa lạ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!